Xin chào tất cả mọi người quay trở lại với kênh Thương MC Channel. Hình ảnh mới nhất của nữ diễn viên ShinHye Kyo. ShinHye Kyo để lộ mặt thật cùng nụ cười chưa bao giờ có hậu ly hôn Song Joong Ki. Hình ảnh mới nhất của nữ diễn viên ShinHye Kyo nhận được sự chú ý đặc biệt từ cộng đồng mạng. Mới đây, một số hình ảnh đen trắng của ShinHye Kyo đã được chia sẻ trên mạng xã hội Hàn Quốc. Trong ảnh có thể thấy cô mặc áo choàng tắm màu đen để mặt mộc hoàn toàn. Mặc dù không trang điểm nhưng Hye Kyo rất tự tin khoe nhan sắc thật của mình trước ống kính máy quay. Điều đáng chú ý nhất trong loạt ảnh này đó chính là nụ cười của ShinHye Kyo. Kể từ khi ly hôn nam tài tử Song Joong Ki, cho đến nay chưa bao giờ người ta thấy nữ diễn viên Ngôi Nhà Hạnh Phúc cười một cách sảng khoái và vui vẻ đến vậy. Nhìn xong, Hye Kyo yêu đời và tìm lại được niềm hạnh phúc trong cuộc sống cũng như công việc. Hậu tan vỡ hôn nhân, người hâm mộ phần nào yên lòng. Song Joong Ki thông báo kết thúc cuộc hôn nhân với ShinHye Kyo vào ngày 27 tháng 6 đến ngày 22 tháng 7. Cặp đôi này hoàn tất thủ tục. Trong 4 tháng vừa qua, Hye Kyo tích cực tham gia các sự kiện trong và ngoài nước. Cô nỗ lực gây dựng lại hình ảnh người phụ nữ độc thân mạnh mẽ, tự tin trước công chúng. Không chỉ góp mặt ở các hoạt động, ShinHye Kyo còn tham gia thiết kế và theo học một khóa học ngắn hạn về nghệ thuật tại New York.